Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 12 phần 6, màn chiến đấu đặc sắc và cực kỳ gay cấn với kết quả Lâm Động giành được quán quân trong đại chiến Bách Triều. Tiếp theo, mở đầu phần 7, chúng ta sẽ bắt đầu với cảnh tượng nguy nga tráng lệ và khổng lồ ở tại Đạo Tông, một trong 8 tông phái siêu cấp. Đứng ở giữa toàn trường, vị lão nhân Ngộ Đạo thanh âm vang lên nói: "Chào mừng đến với Đạo Tông, theo ta vào Đạo Tông, đừng có chạy lung tung." Dứt lời, Ngộ Đạo vẫy tay, chớp mắt liền hiện lên một cái thông đạo, ánh sáng bao quanh bọn người Lâm Động và cùng theo vào trong. Đến khi thân ảnh mọi người hiện ra trở lại, Lâm Động kinh ngạc thốt lên, nguyên khí thiên địa thật dồi dào. Dứt lời thì từ xa, một vài người đi tới nói, bái kiến phó điện chủ Ngộ Đạo. Nghe vậy, Ngộ Đạo âm trầm đáp, đây đều là đệ tử ta mới thu nhận từ Bách Triều đại chiến. Lời ông vừa dứt, phía sau, Lâm Động thì thào nói, không hổ là Đạo Tông, chỉ là mấy đệ tử tuần tra mà đã mạnh mẽ như vậy. Còn phía đối diện, một gã tuần tra nói, phó điện chủ xin mời, 3 phó điện chủ của 3 điện khác đang đợi. Đáp lại, Ngộ Đạo phẩy tay đuổi họ đi, rồi sắc mặt hơi tối lại, dẫn mọi người lên một ngọn núi đầy mây mù. Trong lúc di chuyển, Tiểu Điêu thì thầm với Lâm Động, hắn giải thích về tứ đại điện của Đạo Tông cho Lâm Động nghe. Theo lời hắn, Thiên Điện là mạnh nhất, Hoang Điện yếu nhất và Ngộ Đạo là phó điện chủ của Hoang Điện. Đến đây, Lâm Động mới hỏi, một lát nữa ta nên gia nhập điện nào? Đáp lại, Tiểu Điêu trầm ngâm rồi nhả ra 2 chữ, Hoang Điện. Hoang Điện? Không phải ngươi nói Hoang Điện yếu nhất sao? Khi xưa, Hoang Điện từng mạnh nhất, sở hữu Đại Hoang Vu Kinh, một vũ kỹ thần bí và cường hạn nhất trong tứ đại kỳ kinh. Vì vậy, nó lại rất khó để tu luyện, vì vậy mới khiến Hoang Điện dần tụt hậu. Ngươi bảo ta vào Hoang Điện, lẽ nào muốn ta học Đại Hoang Vu Kinh? Đã đến Đạo Tông thì nhất định ngươi phải có được nó, chỉ cần tu luyện thành công Đại Hoang Vu Kinh thì ngươi là đệ tử tuyệt đỉnh của Đạo Tông rồi. Nghe vậy, trong mắt Lâm Động vẻ mặt quyết tâm nhìn vào bóng lưng Ngộ Đạo, quả quyết nói, vậy thì vào Hoang Điện. Không lâu sau, Ngộ Đạo đã dẫn mọi người tới một thạch điện. Vừa khi ông tới, một vị lão nhân đã liền đi ra, thanh âm vang lên nói, Ngộ Đạo, cuối cùng ông cũng về. Nghe vậy, Ngộ Đạo khẽ gật đầu. Phía sau, Lâm Động quan sát xung quanh thì thấy một đám người, trong đó có vài tên thiếu niên khí tức vô cùng mạnh mẽ, nổi bật nhất là thiếu nữ váy đỏ. Bên cạnh, Ngộ Đạo tiến về phía trước, lườm mắt nhìn 3 nam tử kia quát, các ngươi nôn nóng đến thế sao? Đáp lại, một người liền lên tiếng hỏi lại, ai là quán quân lần này? Nghe vậy, Ngộ Đạo hừ một tiếng, lão khất cầm về phía Lâm Động. Lâm Động tiến lên một bước, ôm quyền nói, đệ tử Lâm Động bái kiến 3 vị phó điện chủ. Thực lực mới ở tứ nguyên niết bàn, thêm cả Thiên Phủ Sư Tứ Ấn mà đã giành được quán quân Bách Triều đại chiến, thật khiến người ta kinh ngạc. Thanh âm người này vừa dứt, tất cả đều lộ vẻ kinh ngạc. Rất nhanh, một gã trưởng lão tên Vĩ Sâm vẫy tay cười nói, Lâm Động không tệ, hay là ngươi đến Thiên Điện của ta đi. Thiên Điện là mạnh nhất trong tứ điện, nếu ngươi muốn thì đi đi. Cảm tạ phó điện chủ đã xem trọng, nhưng ta muốn vào Hoang Điện. Lời của Lâm Động vừa dứt, tất cả mọi người trên trạch điện thai sững sờ, toàn bộ ánh mắt đều nhìn chằm chằm về phía của anh ấy. Ngay cả Ngộ Đạo, ông cũng kinh ngạc hỏi lại, Lâm Động ngươi... Lâm Động, thiên phú của ngươi không kém, chớ có tự hủy hoại tương lai của mình. Ta cảm thấy Hoang Điện hợp với ta hơn, phó điện chủ Ngộ Đạo, ngài nghĩ sao? Thiên Điện đích thực mạnh hơn Hoang Điện, nhưng nếu ngươi thực sự muốn gia nhập Hoang Điện của chúng ta, lão phu cũng sẽ ủng hộ tuyệt đối. Nếu đây là sự lựa chọn của nhà ngươi, thì bổn điện chủ cũng không nói nhiều làm gì, chỉ hy vọng ngươi tự biết làm sao tốt nhất cho mình là được. Ngay lúc Lâm Động thấy nhẹ nhõm, thiếu nữ váy đỏ bỗng nhiên cất giọng hỏi, sao ngươi lại quá ích kỷ như vậy chứ? Nghe vậy, Lâm Động trong mày hỏi lại, ta ích kỷ ư? Thiên phú của ngươi rất tốt, gia nhập Thiên Điện mới có thể phát huy hết tiềm lực của ngươi. Ngươi vào Hoang Điện thì ngày càng thụt lùi, không phải sao? Ta nghĩ rằng không có điện nào mạnh nhất, mà chỉ có nơi phù hợp với mình nhất. Lý luận là như vậy, nhưng sự thật hiện nay Thiên Điện là mạnh nhất. Ngươi vào Hoang Điện, ta sợ rằng đến lần thi đấu giữa các điện sau này, đến vòng loại ngươi cũng không đủ tư cách tham dự. Thiên Điện mạnh nhất nhưng không thể làm cho ta trở nên mạnh nhất, bởi vì Thiên Điện không có Đại Hoang Vu Kinh. Nếu như ta có thể lĩnh ngộ Đại Hoang Vu Kinh, thì theo ngươi, thực lực của Đạo Tông sẽ mạnh lên hay yếu đi? Thanh âm vừa dứt, tất cả mọi người nơi đây đều kinh ngạc. Lúc này, bọn họ mới hiểu ra, hóa ra Lâm Động nhắm vào Đại Hoang Vu Kinh. Nói khoác mà không biết xấu hổ, tự cho mình là đúng. Bây giờ, nói những lời này còn hơi sớm. Về phần ta có thể lĩnh hội được Đại Hoang Vu Kinh hay không, sau này sẽ thấy. Ngay cả những vị tiền bối danh tiếng lẫy lừng cũng không thể lĩnh hội. Ngươi nghĩ mình có thể thành công sao? Nếu ngươi đã muốn, được thôi, ứng Hoan Hoan, ta sẽ chờ xem ngươi thế nào. Được, hoan nghênh tất cả mọi người. Nếu tên tiểu tử nhà ngươi đã nhắm vào Đại Hoang Vu Kinh thì ta cũng không còn cách nào khác. Còn người nào muốn gia nhập Hoang Điện nữa không? Nghe vậy, Tiểu Điêu và Tiểu Viêm cùng Mạc Lăng, Liễu Bạch liền bước tới, tất cả đều chọn theo Lâm Động. Đến lúc này, 3 gã phó điện chủ lắc đầu, cuối cùng chọn ra vài người trong số những người còn lại. Xong xuôi, Vĩ Sâm ôm quyền về phía Ngộ Đạo nói, chọn đệ tử xong rồi, chúng ta đi trước đây. Dứt lời, lão hất tay áo, nguyên lực tuôn trào, hóa thành cuồng phong đem đám đệ tử mới lựa chọn rời đi. Phía sau, Ứng Hoan Hoan nhìn Lâm Động, hất hàm nói, Lâm Động, hãy ghi nhớ những lời ngươi nói, ta đợi đến lúc ngươi cho ta được mở mang tầm mắt. Nói rồi, nàng cùng tất cả đám người kia cũng mau chóng rời đi. Khi bọn họ đi hết, Ngộ Đạo quay đầu khẽ cười, nhìn Lâm Động nói,
Tiểu tử, không ngờ nhà ngươi cũng có sức hấp dẫn đến như vậy. Phó điện chủ Ngộ Đạo, sau này chúng ta sẽ làm phiền ngài rồi, xin hãy chiếu cố nhiều hơn. Tiểu tử, hôm nay ngươi đã cự tuyệt gia nhập Thiên Điện, e rằng sau này đệ tử của Thiên Điện sẽ đặc biệt chú ý đến ngươi. Đúng rồi, Ứng Hoang Hoan kia vẫn còn một tỷ tỷ, tên là Ứng Tiếu Tiếu, nó hiện là người lợi hại nhất trong lớp trẻ của tông phái hiện nay. Ngươi đã dám đấu khẩu với Ứng Hoan Hoan, có lẽ từ nay về sau nó sẽ chú ý ngươi đấy. Cố lên. Nghe được lời này, Lâm Động chỉ biết á khẩu lắc nhẹ đầu. Sau đó, anh ấy liền cùng với Ngộ Đạo phóng về phía trước băng qua từng dãy núi. Vừa đi, Ngộ Đạo vừa nói cho Lâm Động biết về Hoang Điện, đồng thời ông cũng nhắc nhở cho anh ấy biết về sự cạnh tranh ở nơi này. Đồng thời, ông còn tiết lộ sẽ ban thưởng cho anh ấy. Tuy nhiên, phải xem Lâm Động có thực lực để giữ nó hay không. Theo lời ông, phần thưởng lần này chính là Đan Hà Quán Đỉnh, đợi đến lúc đó, ông sẽ trực tiếp dẫn hắn đi thu nhận. Nghe vậy, Lâm Động sáng mắt nói, nghe qua hình như cũng không tệ. Đương nhiên là không tệ, chỉ có những đệ tử ưu tú nhất của Hoang Điện mới đủ tư cách hưởng thụ niết bàn kim khí này. Phó điện chủ, đệ tử mạnh nhất của Hoang Điện hiện nay là ai? 4 đại đệ tử chân truyền hiện tại đều là cường giả thất nguyên niết bàn. Rất mạnh, nhưng ta muốn vượt qua bọn họ cũng không khó. Nghe vậy, Ngộ Đạo gật đầu rồi hỏi Tiểu Điêu và Tiểu Viêm nói, hai người các ngươi dự định như thế nào? 2 ngày nữa ta sẽ mang theo Tiểu Viêm rời đi. Đến đây, Lâm Động kinh ngạc hỏi lại, rời đi sao? Đáp lại, Tiểu Điêu cười nói, ta mang hắn ra ngoài một chuyến, ở Đông Huyền vực này có một vài chỗ đặc biệt, rất có lợi cho yêu thú chúng ta tu luyện. Đại ca, đúng vậy, nơi đó rất thích hợp với ta, để cùng huynh ấy đi trước một chuyến, nếu có phiền phức gì, chúng ta sẽ về liền. Yên tâm đi, có ta ở bên cạnh hắn, sẽ không có chuyện gì đâu. Nghe vậy, Lâm Động chần chừ một chút rồi cũng không nói thêm gì nữa, chấp nhận để Tiểu Điêu và Tiểu Viêm rời đi. Không lâu sau, mọi người đã đến Hoang Điện, Ngộ Đạo nhìn tất cả nói, được rồi, đã đến Hoang Điện, hôm nay các ngươi nghỉ ngơi trước đi. Nghe vậy, mấy người Lâm Động khẽ gật đầu rồi chắp quyền một cái. Cùng lúc này vừa trở về, Ứng Hoang Hoan đã hậm hực chạy về phía tỷ tỷ của mình. Sau đó, cô ta liền nói cho sư tỷ mình biết về chuyện xảy ra với Lâm Động. Đáp lại, tỷ tỷ của Ứng Hoang Hoan chỉ nhẹ nhàng khuyên bảo mà thôi. Thế nhưng, khi Ứng Hoan Hoan nhắc đến Lăng Thanh Trúc thì cô ta liền nổi giận. Thời gian qua đi, không lâu sau, rất đông người lúc này đã tập trung ở Đại Đan Hà. Khi đám người Lâm Động xuất hiện, tất cả mọi người đều chú ý tới. Đến đây, Lâm Động liền cảm nhận được bầu không khí không bình thường. Thấy vậy, Tiểu Điêu tủm tỉm cười nói, một đám thanh niên có tinh thần không tệ, xem ra sau này ngươi cũng không phải buồn đâu. Lời hắn vừa dứt, phía xa, cái tên Đồng Xuyên bước lên trầm giọng hỏi, ngươi chính là đệ tử chân truyền mới của Hoang Điện, Lâm Động đúng không? Đáp lại, Lâm Động mỉm cười chắp tay chào, bái kiến sư huynh. Đáp lại, tên kia đã liền tung một tràng võ mồm về phía Lâm Động. Đến đây, Lâm Động cũng không lưu thủ nữa, anh ấy liền chủ động khiêu chiến. Đáp lại, cái tên Đồng Xuyên quát, 10 hiệp nếu ngươi vẫn còn không bại, chuyện Đan Hà Quán Đỉnh ta sẽ không nhắc lại một câu nào nữa. Sư huynh cứ ra tay, chỉ cần đánh bại ta là được, 10 hiệp cũng không tính là gì. Được, để ta xem quán quân Bách Triều đại chiến rốt cuộc có năng lực thế nào. Lời vừa dứt, Đồng Xuyên lập tức phóng người về phía Lâm Động. Ngay sau đó, từng quyền mãnh liệt giữa hai người va chạm. Chỉ trong nháy mắt, một cuộc chiến khốc liệt đã liền diễn ra. Giờ khắc đó, chỉ thấy hai người thân ảnh như tia chớp không ngừng phóng lên. Trải qua một hồi cận chiến, hai người liền tách ra. Ngay lập tức, trường thương cùng kiếm khí trong tay bắt đầu va chạm kịch liệt. Chớp mắt, hai bên đã tung ra những đòn đánh mạnh mẽ nhất. Đồng thời, mỗi khi cả hai xuất chiêu, trời cao cũng liền xuất hiện dị tượng. Càng chiến, hai người lại càng mạnh mẽ hơn, công kích khủng bố khai mở. Thế nhưng làm cách nào, cái tên Đồng Xuyên cũng không thể thắng nổi. Cuối cùng, hắn ta bị Lâm Động tẩn trong một trận, thân thể bay ra xa, trên miệng thổ huyết, hiển nhiên là không thể chịu nổi nữa. Khi một đòn cuối cùng đả thương Đồng Xuyên, khiến hắn không thể chiến được nữa, Lâm Động mới ôm quyền nhẹ giọng nói: "Đồng Xuyên sư huynh, đa tạ." Đến đây thì hết tập 1/7 Vũ Động Càn Khôn, dự kiến phần 7 sẽ được chiếu ngay sau khi 12 tập của phần 6 kết thúc, ước chừng khoảng 9 tuần nữa. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.